mọi người, bây giờ mình sẽ chuẩn bị đi lên Vincom để có thể chơi trò chơi vì gì mình bảo rằng nó y chang Gigamon. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu cho nó thật nhanh. Hai bạn. Và bây giờ mình đã tới được khu vui chơi rồi và nó nằm ở phòng 5. Bây giờ mình sẽ cùng đi vô chơi nha. Bởi vì mình bảo y chang Gigamon mà mình lại thích Gigamon, nhưng nó quá là hành trình rất là dài, nên bây giờ cùng đi thôi. Bắt đầu. Mình phát hiện được cái khu này á, trời ơi, nó gọi là Fairyland. Wow, phong cảnh rất là đẹp luôn, rất là dễ thương. Các bạn nhớ tới đây nhé. Mọi người nhìn kìa, ở trên kia có cả con nhện nữa.